Sáng sớm thứ Bảy, ngày 21 tháng 12 năm 2024, từ thành phố Cần Thơ. Quý khán thính giả biết, nhiều người thương mến sư Minh Tuệ, nhưng cũng có một vài người không ưa thích. Thế hôm nay tôi xin nói về nhận định của các cơ quan chức năng của Việt Nam như thế nào. Đầu tiên, xin nói về Bộ Công an Việt Nam. Ai cũng khen ngợi Bộ Công an Việt Nam, an ninh Việt Nam là tuyệt vời. An ninh Việt Nam tuyệt vời, an ninh Việt Nam nghiên cứu kỹ lưỡng, đánh giá chính xác về một con người. Thì không bao giờ an ninh Việt Nam để cho một người ở trong Việt Nam này mà có thể lọt ra ngoài một cách công khai, đi bộ hành như sư Minh Tuệ. Nếu đánh giá sư Minh Tuệ là một con người có một chút sự nguy hiểm thôi thì cũng không được. Vì sao? Vì sư Minh Tuệ có sự ảnh hưởng rất lớn ở trong Việt Nam này rồi, và khắp thế giới luôn. Thử tưởng tượng nếu sư Minh Tuệ đi ra ngoài được rồi, tới Ấn Độ hay đâu đó, sư Minh Tuệ quay 180 độ, nói những vấn đề không đúng về đất nước, thì ảnh hưởng của nó còn rung động gấp cả trăm cả ngàn lần với những vấn đề mà của đảng Việt Tân nêu lên. Nên nếu không tin tưởng tuyệt đối vào sư Minh Tuệ thì Công an Việt Nam đã không để cho sư Minh Tuệ đi qua cửa khẩu một cách chính thức. Khán thính giả hãy nghĩ như vậy đi. Không thể nào để cho một người có tầm ảnh hưởng lớn như sư Minh Tuệ mà rời khỏi đất nước nếu không tin tưởng tuyệt đối. Công an Việt Nam phải tin tưởng tuyệt đối vào sư Minh Tuệ mới để cho sư Minh Tuệ đi như thế. Đi như thế thì sao nữa? Một đoàn 8 người, đây chỉ là phụ thôi, nhưng có những vị sư từng là những người hoạt động, là những người đã từng đóng góp cho nhà nước Việt Nam. Và người mà lo lắng tận tụy thì ai cũng thấy đó là tiến sĩ Đoàn Văn Báu, là một thượng tá về hưu non, từng giảng dạy trong Bộ Công an về vấn đề tâm lý tội phạm, là tiến sĩ, thì đủ hiểu mức độ tín nhiệm của Bộ Công an, của an ninh Việt Nam đến sư Minh Tuệ và đoàn như thế nào. Trên phương diện an ninh thôi, nếu không tin tưởng tuyệt đối vào sư Minh Tuệ thì làm sao để cho sư Minh Tuệ công khai rời khỏi được đất nước, đi qua cửa khẩu. Và hãy nhớ đó, an ninh Việt Nam có sự liên đới chặt chẽ với nhiều quốc gia ở ASEAN, ở Đông Nam Á này. Nếu sư Minh Tuệ mà Công an Việt Nam không tin tưởng một chút xíu thôi thì hãy nhớ là không qua được cửa khẩu của Việt Nam, mà cũng không thể nào qua cửa khẩu của Lào được, cũng không thể nào qua những cửa khẩu khác. Đừng có mà mơ và có thể đi được với những nhận xét mà không chính xác 100% tin tưởng của Bộ Công an Việt Nam. Nên những ai mà tấn công vào sư Minh Tuệ, hãy bình tĩnh mà suy nghĩ chút đi. Không phải các bạn không biết, nhưng mà sự ghen tị, ghen ăn tức ở, gato của các bạn đã làm cho mây mù lý trí của các bạn không nhìn ra được vấn đề. Đó là trên phương diện Công an Việt Nam, an ninh Việt Nam. Còn trên phương diện về vấn đề ngoại giao, về vấn đề truyền thông, thì nếu mà ngoại giao Việt Nam không tin tưởng sư Minh Tuệ thì chắc chắn không có những visa để đi vào những cái nước khác đâu. Không thể nào có được. Ngoại giao Việt Nam đủ sức để một cú điện thoại thôi không đi được. Không thể nào mà có cảnh visa nhập cảnh được. Đó là về vấn đề ngoại giao. Còn về vấn đề truyền thông thì VOV, Voice of Vietnam, đã lên tiếng rồi, quan tâm vấn đề chuyến bộ hành của sư Minh Tuệ đi khỏi Việt Nam, đi qua Lào, đang bộ hành tiến về Ấn Độ, và có những lời rất tích cực. Các bạn tin vào Voice of America hay tin vào những YouTubers, TikTokers bẩn chuyên tấn công vào sư Minh Tuệ mà không có một bằng chứng nào hết? Các bạn tin tưởng vào an ninh Việt Nam chấp thuận cho sư Minh Tuệ rời khỏi nước. Nếu không có sự tin tưởng tuyệt đối nơi sư Minh Tuệ thì làm sao có thể để sư Minh Tuệ rời khỏi nước? Các bạn tin vào Bộ Ngoại giao Việt Nam, các bạn tin vào tiếng nói của đảng và nhà nước như đài VOV, hay là các bạn tin vào cái miệng của những người chống đối
sư Minh Tuệ, những YouTuber, những TikTokers kia, hoặc là bà Nguyễn Phương Hằng. Vậy thì nếu sư Minh Tuệ không được sự tin tưởng tuyệt đối của công an Việt Nam, an ninh Việt Nam, thì không cách nào mà sư Minh Tuệ có thể rời khỏi đất nước Việt Nam qua cửa khẩu một cách chính thức hết. Không bao giờ. Chứ không phải giống như là bà Nguyễn Phương Hằng, bà nói bà bây giờ đó là như vậy, đi một cách không chính thức. Giữa hai người là một sự khác biệt, một trời một vực. Và nếu mà không tin tưởng vào sư Minh Tuệ một cách tuyệt đối thì Bộ Ngoại giao Việt Nam có thể gọi một cú điện thoại thôi, thì sư Minh Tuệ không có đi đâu được hết. Và nếu không tin tưởng tuyệt đối vào sư Minh Tuệ thì tiếng nói của Đảng và Nhà nước, đài VOV, Voice of Vietnam, đã không có một bài tường trình một cách rất tích cực như thế vào ngày 18 tháng 12 năm 2024. Như vậy là đã rõ ràng, Đảng và Nhà nước Việt Nam đã có câu trả lời làm theo lòng dân ý Đảng. Còn những kẻ mà đánh phá vào sư Minh Tuệ thì rõ ràng họ đi ngược lại với lòng dân ý Đảng. Họ đang ngấm ngầm chống lại những sự quyết định âm thầm tin tưởng tuyệt đối của công an Việt Nam vào sư Minh Tuệ là như vậy đó. Đó là thông tin và góc nhìn của tôi.